Thánh Bựa Review xin chào anh em và mọi người, để đưa một cô gái gợi cảm vào bar và thưởng thức những ly cốc tai hấp dẫn, rồi sau đó các bạn biết điều gì rồi đó. Tôi sẽ chia sẻ kinh nghiệm cho anh em và mọi người, nhưng anh em và mọi người hãy chia sẻ video này cho những người chưa biết đến Thánh Bựa Review nha. Dạ vâng, để làm được điều này, chúng ta phải đến bãi biển quyến rũ và hấp dẫn nhất hành tinh, đó là biển Đà Nẵng, Việt Nam. Tôi đang có mặt ở bãi tắm Phước Mỹ. Anh em và mọi người có thể nhìn thấy biển xanh cát trắng nắng vàng sóng rì rào, phong cảnh rất là đẹp, thời tiết cũng rất ủng hộ lòng người. Thưa anh em và mọi người, lúc này là 14 giờ 30 phút, khung giờ tình yêu. Giờ này ở nhà là ngủ trưa, còn ở đây là Tây nó nướng người. Du khách nước ngoài, đặc biệt là khách Tây, họ thích tắm nắng, thích bơi trong làn nước trong xanh, sóng vỗ rì rào. Và quan trọng giờ này không có quá nhiều người Việt nên biển sẽ thoáng và trong hơn. Do đó họ chọn khung giờ này để bơi và tắm biển. Anh em và mọi người lưu ý nhé, nếu muốn làm quen và đưa cô gái tóc vàng, hay tóc bạch kim, hay tóc nâu, hoặc tóc đỏ vào bar như tôi, thì anh em và mọi người phải biết khung giờ nha. Biển Đà Nẵng thiên đường của vitamin D, body đẹp và cơ hội bắt chuyện cực cao cho hội FA biết nói tiếng Anh lớp 6, biển xanh, Tây đẹp, FA bền vững. Nhưng tôi tin, nếu cố gắng 100 ngày quay vlog, sẽ có một ngày ai đó hỏi xin wifi và trái tim. Đà Nẵng không chỉ có biển xanh, cát trắng, mà còn là nơi các nàng tiên gia nâu đang chơi đùa với sóng như thể thần Venus vừa du lịch đến Đà Nẵng bằng vé khuyến mãi. Đây không phải là cảnh trong MV du lịch Thổ Nhĩ Kỳ, mà là Đà Nẵng chiều nay. Sóng vỗ từng nhịp như muốn nói, anh ơi, đi biển đừng chỉ mang khăn, hãy mang cả tâm hồn biết rung động. Người ta bảo, đi biển là để thư giãn, nhưng tôi thì không, tôi đi biển để ngắm cuộc đời ở định dạng đẹp nhất, bikini và nụ cười. Hỏi vì sao tôi chưa có người yêu, vì mỗi lần định yêu ai đó, tôi lại nhớ ra bãi biển này, và thấy mình chưa đủ chuẩn để yêu ai cả. Anh em và mọi người đã ngắm được ai chưa? Có lẽ, họ đều có đôi có cặp. Cứ từ từ khoai nó mới nhử. Anh em phải học dần tính kiên nhẫn dưới cái nóng 36 độ, thậm chí là 39 độ. Có như vậy anh em mới giống như tôi ở đầu video. Hãy kiên nhẫn và chờ đợi. Hãy xem hết video nha, anh em và mọi người. Và cũng đừng quên bấm thích video này và bình luận bên dưới để chúng ta cùng nhau thảo luận và đúc rút kinh nghiệm. Nào tiếp tục hành trình cùng Thánh Bựa Review. Vâng, những người bạn cơ bắp và đẹp trai cũng đã có mặt ở đây. Họ cũng là những người anh em giống chúng ta. Ok, tôi không miên man nữa, tôi sẽ săn cô nàng nóng bỏng đây. Ồ, một cô gái đẹp và hấp dẫn, thân hình cô ấy quá đẹp. Bạn có nghĩ như tôi không? Hãy để lại bình luận bên dưới giúp Thánh Bựa Review nha. Giữa ánh nắng lúc 14 giờ 30, như mật ong đổ lên sóng bạc, trên bãi cát nóng bỏng giữa trưa Đà Nẵng, một cô gái Tây tóc vàng ngồi một mình phơi nắng. Tấm lưng trần của cô nghiêng nhẹ theo ánh nắng, như đang bắt trọn mọi tia sáng của bầu trời. Làn da rám nắng mịn màng ánh lên màu caramel, thon thả, mượt mà như tạc, khiến cho cả sóng biển cũng phải đánh nhịp nhẹ hơn để không làm phiền. Cô ngồi đó, một nàng tiên không cánh, nhưng sở hữu đôi vai mảnh mai và tấm lưng như vẽ bằng nắng và gió. Trên nền cát trắng rực rỡ dưới nắng 14 giờ 30, cô gái Tây tóc vàng đang ngồi phơi nắng một mình. Điều khiến cả bãi biển chết lặng không chỉ là vẻ đẹp lưng trần, mà là khoảnh khắc cô cúi đầu chăm chú, bấm điện thoại. Không phải nhìn biển, không phải đọc sách, mà chính là lướt điện thoại giữa thiên nhiên hoang dã. Phải chăng cô đang nhắn tin cho người yêu, hay đang tìm quán nước dừa 5 sao gần nhất? Hoặc định vào Tinder check ai đang ở gần. Bất chợt, cô đứng dậy, mái tóc cô vàng như rơm chín mùa hạ thả buông nhẹ theo gió biển, vương trên tấm lưng trần rám nắng như mật ong rừng. Bóng dáng cao ráo, dáng đi huyền chuyển như người mẫu bước trên sàn catwalk tự nhiên của tạo hóa. Mỗi bước chân cô dạo ra biển là mỗi cú đòn chí mạng vào tim đám trai FA như tôi.
Cô gái không hề biết rằng chính thân hình nuột nà và ánh nhìn đầy tự do ấy đã khiến cả bãi biển như chậm lại vài nhịp. Và đúng vậy, không có chiếc nhẫn nào trên tay, không ai đi cùng. Vậy là chúng ta đã tìm được cô nàng cô đơn giữa thiên đường nhiệt đới. Đến đây là lúc Thánh Bựa review ra tay, và thế là tôi đứng sững vì vẻ đẹp của cô ấy, đầu chỉ nghĩ mà chưa kịp nói với nàng đã xa dần. Sóng biển như hiểu chuyện, vỗ nhẹ vào bắp chân cô, rồi rút đi như kẻ si tình nhút nhát. Tấm lưng ấy không chỉ là một phần cơ thể mà là cả một khung trời nhiệt đới thu nhỏ, nơi ánh sáng, gió và tự do cùng hội tụ. Nếu có họa sĩ nào muốn vẽ một nàng tiên hiện đại giữa biển khơi, thì đó chính là khoảnh khắc này, một tấm lưng trần, vàng rực trong nắng, thả dáng giữa sóng vỗ và trời xanh như cổ tích viết bằng muối biển. Không vội, không chậm, cô bước về phía biển, nơi từng con sóng cuốn vào đôi chân dài nuột nà, nơi ánh nắng rọi lấp lánh trên làn da rám nắng, và mái tóc vàng như sợi nắng lướt qua vai. Thánh Bựa review đứng đó ánh mắt nhìn theo, đầu đã bật câu nói. Này, bạn đang làm rơi thứ gì đó, nhưng miệng chưa kịp mở, thì cô đã lướt đi như gió. Cô bước vào biển, rời xa dần, sóng dâng lên vỗ ngang hông, rồi tới vai, cô quay mặt đi, không biết rằng sau lưng là một thằng reviewer lặng thinh như bị lác cảm xúc. Bạn đứng đó, gãi đầu, nhìn camera rồi nói, tôi từng nghĩ mình chỉ mất người yêu, hóa ra mất cả phản xạ. Trong cuộc đời mỗi người đàn ông, có một khoảnh khắc mà họ đứng trước vẻ đẹp, câu thả thính trong đầu, nhưng lại không kịp mở miệng, đó gọi là lỡ chuyến tàu bikini chiều khởi hành từ bãi biển Đà Nẵng không quay đầu, không phát lại. Lại thêm một trái tim bị sóng biển cuốn đi, nhưng không sao, mình còn kem chống nắng và một trái dừa chưa khui. Đang lơ ngơ cầm máy quay, thì mắt tôi dính chặt vào một hiện tượng lạ, một cô gái châu Á nghi là Hàn Quốc, mà cũng có thể là Nhật Bản hoặc là Trung Quốc gì đó đang đứng trên cát. Vâng, lúc này, tôi như gã đàn ông đang bị mất não, vì cái gọi là nhan sắc cấp quốc tế. Cô ấy mặc một chiếc quần short jean và một chiếc áo thun mỏng dài tay, tóc buộc. Cô ấy khá tự nhiên, đang dần dần tháo cái áo ra, ồ cái quần jean trước mà không một chút ngại ngùng. Có lẽ cô ấy nghĩ đang ở phòng thay đồ của chính mình và lộ ra bên trong là một bộ bikini chuẩn chỉnh, size nhỏ, màu hồng mang nhãn hiệu Calvin Klein, thiết kế sexy nhưng tinh tế, phối màu kiểu tôi là người yêu của mùa hè. Và rồi cái áo cũng được cởi ra, không cần ánh sáng phòng thu, chỉ cần mặt trời Đà Nẵng, body cô ấy phát sáng như được bọc hệ thống chiếu sáng, đôi chân dài miên man không dừng lại, cong mông nhẹ cái, tôi đứng chết chân. Cảm giác như vũ trụ vừa reset lại tiêu chuẩn cái đẹp, đây không còn là du lịch biển, đây là vượt tâm hồn, cấp cao. Từ trong túi, cô lôi ra một chai kem chống nắng bóng loáng loại mà tôi dám cá là đắt ngang chai nước hoa Chanel, cô xịt một phát xì, rồi bắt đầu thoa, và thế giới dường như chậm lại, hai tay cô lướt trên làn da mình như nghệ sĩ vẽ tranh trên nền canvas ướt mịn. Mỗi lần xoa là mỗi lần ánh mặt trời phản chiếu làm thân hình cô ấy bóng nhảy như con cá hồi được dưới dầu ô liu chờ nướng, nhưng đẹp hơn, sexy hơn, và hoàn toàn không để ăn. Ngực, có, eo, có, mông, căng, đôi, miên man, vai, trần trụi nhưng kiêu kỳ, da cô óng ánh như mạ vàng. Thề, tôi suýt mang điện thoại ra soi xem có phải cô ấy được phủ lớp chống nước 5 lớp như iPhone không. Tư thế, nữ hoàng sưởi nắng, đỉnh cao chill, đẳng cấp, phơi tâm hồn cho thế giới chiêm ngưỡng. Ai đủ dũng cảm thì ngắm đi, khuôn mặt không một chút quan tâm đến đời, nhưng thân hình lại khiến cả bãi biển phải xin tha. Tôi đứng cạnh đó, tự hỏi, đây là du lịch hay là thử thách chịu đựng đòn sát thương hình thể Bắc cấp từ vũ trụ?